Sương sớm giăng mờ trên mấy đám ruộng ở quê tôi. Ông mặt trời còn lười biếng núp sau hàng dừa. Vậy mà tiếng chim chóc đã ríu rít vang vang ngoài hàng ke già bên bờ kinh vắng. Ông Mập thức sớm lắm. Ông ngồi trên bộ ván gõ trước hiên, nhấp chén trà quậu cho ấm bụng. Trong nhà, bé Hạnh vẫn còn say giấc nồng. Nó mới từ Sài Gòn về hôm qua, chắc đi xe xa nên mệt, ngủ không hay biết trời đất gì. Ngoài đồng vọng vô tiếng cúc cu đều đặn. Ông Mập cười khà một mình, bụng bảo dạ. Bữa nay có gió chướng nhẹ, trời mát sảng vậy, chắc chim cu kéo về đậu đầy mấy cây trăm bầu ngoài gò chứ chẳng chơi. Ông đứng dậy đi vô gõ nhẹ vô vách buồng. Hạnh ơi, dậy đi con. Ông dẫn ra đồng có cái này hay lắm. Chi vậy ngoại? Còn đi sớm gác cu. mà. Bữa nay trời đẹp, chim về nhiều. Đi lẹ, mặt trời lên là hết. Hạnh hồi nào giờ có biết gác cu là cái giống gì đâu, nhưng thấy ngoại hào hứng quá nên nó cũng vui lây. Nó lật đật rửa mặt, thay đồ rồi lẻo đẻo chạy theo. Ông Mập một tay cầm cái bẫy, tay kia xách con chim mồi làm bằng xốp y như thiệt mà ông mới làm cái sạc. Hai ông cháu lội bộ ra đồng, băng qua mấy đám ruộng xăm xắp nước để tới cái gò đất cao, nơi có mấy gốc trăm bầu già. Gần tới, Hạnh định mở miệng hỏi, thì ông Mập đưa ngón tay lên môi. Suýt, suýt, từ đây trở đi, con không được nói tiếng nào nghe chưa? Hạnh gật đầu lịa lịa, vẻ mặt đầy tò mò. Ông Mập bước đi như con mèo đang rình mồi, bước từng bước chân nhẹ hững lên cỏ. Tới gốc cây, ông ngồi thụp xuống, ra dấu cho cháu gái ngồi kế bên. Hai ông cháu nín thở, không gian im phăng phắc. Ông ghé sát tai nó, thầm thì. Chim cu khôn lắm, nghe tiếng người là bay hết. Muốn bẫy được nó, mình phải học cách mừng thinh. Hễ hở ra nói một tiếng hay có động đậy là coi như mất công cả ngày, về tay không đó con. Hạnh gật đầu. Lần đầu tiên trong đời, nó ngồi im re cả buổi, không nói câu nào. Ông Mập nói nhỏ, giọng dịu như gió thoảng. Con thấy chưa, nhiều khi nói ít lại được nhiều. Người khôn ngoan nói ít mà nghe nhiều. Con gà mái có gáy đâu, chỉ có con gà trống gáy thôi. Mà gáy hoài rồi cũng có bữa vô nồi ngồi. Hạnh bụm miệng cười, khẽ gật đầu tâm đắc. Ông Mập từ từ treo cái lồng lên cành trăm bầu, kêu Hạnh mở tiếng chim cu gáy trong cái điện thoại của nó. Trời, điện thoại xịn mà ngoại để vô lùm cây, có gì ngoại đền cho con đó. Tiếng chim mồi trong điện thoại gáy lên đều đều, nghe mùi mẫn lắm. Ông chỉnh cái cần bẫy, giăng dây kỹ càng, rồi mới chịu ngồi xuống bụi cỏ sau lưng cháu gái. Đợi một hồi, Hạnh bồn chồn. Rồi giờ sao ngoại? Chờ. Chờ bao lâu? Chờ chừng nào chim tới thì thôi. Gác cu là phải kiên nhẫn. Có khi 10 phút, mà cũng có khi cả buổi. Cái nghề gác cu này là phải biết kiên nhẫn, không có gấp được đâu. Hạnh thở dài. Nhưng nhìn ngoại, ông vẫn ngồi đó, mắt không rời cái lồng, quan sát từng ngọn cỏ đông đưa, nghe từng tiếng lá rụng. Một hồi lâu, ông thì thầm. Còn một con đang tới, nghe không? Hạnh giỏng tai lên nghe, mà chẳng thấy gì ngoài tiếng gió. Nhưng ngoại nói nhỏ. Có con cu đang tới, nghe không? Ngoại, sao ngoại thấy được vậy? Con nhìn hoài không thấy gì hết. Tại ngoại nhìn mấy chục năm rồi. Mới nhìn thì cái gì cũng giống nhau, nhìn riết mới thấy cái khác. Nhìn người cũng y chang vậy đó. Mới gặp ai cũng xởi lởi dễ thương. Phải ở lâu, nhìn kỹ mới biết ai thiệt ai giả. Con chim cu ngoài kia bắt đầu bay lại gần, đậu cách cái lồng một khoảng cách an toàn và quan sát. Con chim mồi giả gật gù cái đầu, hòa nhịp cùng tiếng điện thoại, cúc cù cu cu. Tiếng gáy trầm ấm như mời gọi, như khiêu chiến. Hạnh nín thở, định đưa tay chỉ, thì ông Mập giữ tay nó lại, lắc đầu. Đừng vội. Con chim cu này khôn lắm, nó chưa tới đâu. Chỉ còn khi phải nào đứng đó dòm ngó, dò xét,
xem có bẫy hay có kẻ thù hông mới dám xà xuống. Sao ngoại rành tánh nó quá vậy? Tại ngoại hiểu nó. Con chim cu trống nó ham gáy đua, nghe tiếng con khác vô địa bàn của mình là nó nhịn hỏng được. Nhưng nó cũng biết sợ chết. Chỉ khi nào cái tính ham thắng của nó lớn hơn cái sợ, nó mới sa vô bẫy. Chỉ khi nào nó sa vô bẫy. Ông ngừng một chút, nhìn Hạnh, rồi nói tiếp. Người ta cũng vậy đó con. Muốn hiểu ai, phải hiểu cái ham và cái sợ của người ta. Biết rồi thì mình mới thấu được tại sao người ta làm vậy, tại sao người ta chọn cái kia. Lúc đó mình sẽ bớt giận, bớt trách người ta hơn. Hạnh im lặng. Nó chợt nhớ tới mấy đứa bạn trên Sài Gòn. Có khi tụi nó nói xấu mình cũng chẳng phải vì ghét bỏ gì. Chắc cũng tại một cái ham, cái sợ nào đó mà nó chưa hiểu hết. Con chim cu ngoài kia bắt đầu nhích lại gần, nhảy nhót từ cành này qua cành khác. Ông Mập ngồi im như tượng đá. Ông chuẩn bị kỹ lắm, từ độ cao cái lồng tới độ nhảy của cần bẫy. Đến cả hướng gió cũng được ông tính toán để chim không đánh hơi thấy người. Bất thình lình, con chim xà xuống định tấn công đối thủ, kẻ xâm phạm địa bàn của mình. Cạch! Cửa lồng sập xuống. Con chim cu rừng nằm gọn bên trong. Ông Mập không có vội đứng lên liền. Ông ngồi thêm một chút cho con chim bớt lồng lộn rồi mới thong thả đi tới gỡ bẫy. Còn thấy Hồng, làm chuyện gì cũng phải chuẩn bị cho kỹ, đợi cho đúng lúc, rồi ra tay một cái là xong. Đừng có mần nửa dời thì cả đời không có kết quả gì đâu. Ông cầm cái lồng, con chim cu bên trong vỗ cánh hoảng loạn. Bé Hạnh nhảy cẫng lên mừng rỡ. Ngoại ơi ngoại, đẹp quá, con chim đẹp quá. Ông Mập ngồi xuống gò đất, ngắm nghía con chim đang hoảng hốt. Mắt Hạnh sáng rỡ. Ngoại, cho con đem về Sài Gòn nuôi ngang. Con mua cái lồng đẹp, con cho nó ăn thức ăn công nghiệp. Để mỗi sáng nghe nó gáy cho đỡ nhớ ngoại, nhớ quê. Ông Mập không trả lời liền. Ông nhìn con chim một hồi lâu, rồi ngước lên nhìn cháu gái, nở một nụ cười vừa hiền, vừa có chút gì đó trầm tư. Con biết không, ông bà mình xưa có câu: ở đời có 4 cái ngu: làm mai, lãnh nợ, gác cu, cầm chậu. Hạnh ngơ ngác. Gác cu sao ngu hả ngoại? Vậy sao ngoại còn... Ông Mập cười khà. Ngu chứ, ngoại biết ngu mà ngoại vẫn mận. Tại đó là cái ngu của người dân quê nơi này. Nói ít, nhìn lâu, hiểu sâu, làm chắc, đều gói gọn vào việc gác cu này đó. Ngoại muốn cho con thấy những bài học này bằng thực tế, không phải bằng những lời dạy dườm rà. Mấy cái triết lý nhân sinh này phải ra đây, ngồi im, nhìn tận mắt, chờ và làm tận tay mới thấm. Chứ ngồi ở nhà giảng giải thì có tới Tết Công Gô con cũng không nhớ. Ông ngừng lại, mắt nhìn ra cánh đồng xa xăm. Còn tại sao gác cu là ngu? Con coi. Con chim cu này đang bay ngoài trời, gáy vang cả cánh đồng, nghe hay biết mấy. Giờ mình bắt nó về nhốt trong cái lồng nhỏ xíu, nó gáy được mấy bữa rồi nó rầu nó cũng chết. Cái tiếng gáy hay nhất là tiếng gáy của tự do, con à. Nhốt nó lại là mình giết chết cái tiếng gáy đó rồi. Giọng ông trầm xuống. Với lại biết đâu đây là chim cha, chim mẹ. Con chim này đang tự do, nhốt nó lại là nó sẽ chết. Con của nó đang chờ mớm mồi, đừng bắt nó nghe con. Dân miền Tây mình sống nhờ đất, nhờ nước, nhờ mẹ thiên nhiên bảo bọc nên phải biết ơn thiên nhiên. Con nào và khi nào cần bắt, cần thả. Hạnh cúi đầu, lòng chợt dâng lên một cảm xúc khó tả. Ông Mập nhẹ nhàng mở cửa lồng. Con chim cu ngơ ngác một chút, rồi bay vút lên trời xanh, mất hút sau ngọn tre. Một lát sau, từ phía xa lại vang lên tiếng cúc cu, đầy sảng khoái. Ông Mập cười. Đó, cái tiếng đó mới thiệt là tiếng gáy của nó đó con. Chiều hôm sau, con Hạnh xách ba lô ra đầu lộ đón xe về Sài Gòn. Trước khi đi, ngoại dúi vô tay nó bọc xoài 9 cây với chay mật ong rừng thiệt ngon. Đem lên trển để dành ăn. Nhớ ngoại thì gọi điện, đừng có làm thinh như má con nha.
Hạnh ôm chặt lấy ngoại. Nó không nói gì, ông cũng không nói thêm. Chiếc xe đò lăn bánh, Hạnh ngồi bên cửa sổ nhìn hàng dừa, ruộng lúa quất dần. Trong đầu nó cứ vang mãi lời ngoại. Gác cu là một trong tứ ngu, mà biết ngu vẫn mần, tại có cái phải mần để dạy người ta biết thương. Nó hiểu rồi. Ngoại đi bẫy chim không phải để bắt chim. Ngoại đi để dạy nó cách ngồi im, nhìn lâu, hiểu sâu và làm chắc. Và quan trọng nhất là dạy nó biết buông, biết chọn cái đúng thay vì cái mình muốn. Xe chạy qua cây cầu dài, gió chiều thổi lồng lộng. Hạnh mở điện thoại, gõ một dòng tin nhắn cho mẹ. Mẹ ơi, con sắp về tới rồi, con thương mẹ lắm. Nó bấm gửi rồi cất điện thoại vô túi, mắt nhìn ra phía chân trời. Đâu đó ngoài kia, tiếng chim cu vẫn gái vang cả một vùng trời tự do.